đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Nhiều người thích xem phim truyền hình cổ trang, theo dõi các bộ phim western cổ trang, và sẽ có một số nhân vật cổ trang sẽ ở lại trong lòng khán giả rất lâu, thậm chí sau nhiều năm vẫn được mọi người nhắc đến. Mới đây, trang Eman của Trung Quốc đã thống kê danh sách những nhân vật cổ trang được nhắc đến nhiều nhất trên mạng và các nền tảng xã hội trong 6 tháng qua. Sau đây là bảng xếp hạng những Mỹ Nam Mỹ nữ trong trang phục cổ trang. Trong đó, chỉ riêng Triệu Lệ Dĩnh đã có tới 4 nhân vật trong bảng xếp hạng này. Bạch Phượng Cửu của Địch Lệ Nhiệt Ba trong series Tam Sinh Tam Thế và Cẩm Mịch của Dương Tử trong Hương Mật Tựa Khói Sương đều có tên trong bảng xếp hạng. Nhưng quán quân không phải là Triệu Lệ Dĩnh, cũng không phải Dương Mịch hay Địch Lệ Nhiệt Ba, mà lại là một nhân vật kinh điển này. Ngụy Vô Tiện trong Trần Tình Lệnh của Tiêu Chiến đã được thảo luận rất rầm rộ trên mạng. Không phải chỉ là lần đầu tiên, và Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác đều có 2 nhân vật trong bảng xếp hạng này. Cả Ôn Khách Hành, người đã bùng nổ vào năm ngoái, cũng có tên trong danh sách. Nào bây giờ hãy cùng thế giới showbiz CB điểm qua danh sách top 10 nam nữ diễn viên trong trang phục cổ trang được yêu thích nhất, gồm những ai nào? Vị trí thứ 10 bên nữ là Phù Giao của Dương Mịch. Phù Giao Hoàng hậu là một bộ phim cổ trang đánh dấu sự trở lại của Dương Mịch sau sự bùng nổ của Tam Sinh Tam Thế Thập Lý Đào Hoa. Trong bộ phim, Phù Giao là một tạp dịch ở Huyền Nguyên kiếm phái từ khi còn là một đứa trẻ. Thân phận đặc biệt, sinh ra không phải phàm phu tục tử. Nàng chính là thiếu nữ ngũ sắc thạch. Sau đó Phù Giao bắt đầu tìm cách xóa bỏ phong ấn trên người mình và dấn thân vào cuộc tìm kiếm Ngũ Châu. Sau này nàng mới biết được mình chính là công chúa Huyền Cơ. Đánh giá về Phù Giao Hoàng hậu đều không được tốt. Điều duy nhất có thể khen ngợi và thú vị nhất của bộ phim chính là phong cách trang phục của Dương Mịch. Chỉ riêng Dương Mịch thôi đã có khoảng trăm bộ y phục, từ trang phục cung nữ, thê thiếp, áo giáp, quân phục cho đến quần áo cưới đỏ. Mỗi bộ đều rất tinh xảo và lộng lẫy, khiến cho tạo hình trang phục cổ trang của Dương Mịch càng thêm đẹp. Một nửa số tiền của đoàn phim đều được dùng để may quần áo. Dương Mịch cũng có vẻ ngoài rất hợp với nhân vật trong tiểu thuyết, từ vẻ lạnh lùng, quyến rũ, ngọt ngào và độc đoán đều diễn rất ấn tượng. Bất ngờ thay, vai Thomas của Lý Dịch Phong trong Kính Sông Thành cũng lọt vào danh sách. Đây là vai diễn trở lại hiếm hoi của Lý Dịch Phong trong dòng phim cổ trang sau bộ phim Chu Tiên Thanh Vân Trí. Người hâm mộ rất mong chờ vì Lý Dịch Phong được xem là một trong những Mỹ Nam của dòng phim cổ trang. Chính vì vậy, nhân vật này được bàn tán và nhắc đến rất nhiều trên mạng, nhưng cũng có không ít đánh giá tiêu cực. Lý Dịch Phong bị chê là béo, mất đi khí chất thần tiên trước đây, nhan sắc không bằng được như hồi trước. Vai Thomas giống với các vai diễn trước đây của Lý Dịch Phong trong Cổ Kiếm Kỳ Đàm và Chu Tiên Thanh Vân Chí, không có sự đổi mới. Kỹ năng diễn xuất của anh cũng bị chê là thiếu tự nhiên, ánh mắt trống rỗng. Tóm lại, tuy lượng thảo luận trên mạng về nhân vật này rất nhiều nhưng đa số đều là những đánh giá tiêu cực, đã làm hủy hoại danh tiếng trước đây của Lý Dịch Phong. Nhiều người cho rằng anh không nên tham gia bộ phim truyền hình này. Thật bất ngờ, Lục Trinh do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai cũng có tên trong danh sách này. Lục Trinh Truyền Kỳ là phim truyền hình ăn khách nhất năm 2013, và nhân vật Lục Trinh là nhân vật bị mắng nhiều nhất trong số các nhân vật cổ trang của Triệu Lệ Dĩnh, vì trang phục sặc sỡ xấu xí, thiếu họa tiết, thiếu cả sự hài hòa, quá khác biệt với các nhân vật nguyên mẫu trong lịch sử nên gây ra tranh cãi rất nhiều. Nhưng không thể phủ nhận là cốt truyện của bộ phim lại rất tốt. Trong bộ phim, Lục Trinh là người cần cù, chịu khó, tốt bụng và được hoàng đế đánh giá cao nhờ trí thông minh. Trong hậu cung đầy mưu mô và lừa lọc, cô hóa giải mọi âm mưu và thủ đoạn. Đây là vai nữ chính đại nữ chủ đầu tiên của Triệu Lệ Dĩnh, cũng là bộ phim giúp Triệu Lệ Dĩnh ghi tên vào danh sách những mỹ nhân cổ trang của làng giải trí xứ Trung. Giữ Quân Ca, Lý Viêm của Thành Nghị cũng là một trong những Mỹ Nam mặc trang phục cổ trang được nhắc đến nhiều nhất. Trong bộ phim, Lý Viêm là một vị hoàng đế trẻ tuổi, đẹp trai và nho nhã, sắc sảo, độ lượng, bao dung, có khí chất của một bậc đế vương ẩn mình trong một dáng vẻ ốm yếu, bệnh tật, nhưng lại đa mưu túc trí. Phải nói tạo hình của Thành Nghị trong phim này quá quyến rũ. Tất cả mọi người xem phim đều bị mê hoặc bởi anh ấy. Năm 2020 với Lưu Ly Mỹ Nhân Sát, Thành Nghị đã trở thành nam thần cổ trang nổi tiếng trong tâm trí mọi người. Tư Phượng mà anh đóng trong Lưu Ly Mỹ Nhân Sát được gọi là Mỹ Nam bi thảm. Lần này anh đóng trong Giữ Quân Ca, nhân vật Lý Viêm cũng rất đẹp, mạnh mẽ và bi tráng không kém. Còn tạo hình của nhân vật Lý Viêm lần này thì lại có vẻ đẹp hơn trong bộ phim trước. Thôi Thời Nghi của Bạch Lộc trong Châu Sinh Như Cố cũng là mỹ nhân được nhắc đến rất nhiều trong tạo hình cổ trang, và các trang phục này đều siêu đẹp.
Thôi Thời Nghi dịu dàng ngọt ngào, thông minh, hiểu lễ phép, luôn đề cao các quy tắc quý tộc con nhà quan, tính tình lại thoải mái nhẹ nhàng như một cơn gió xuân ấm áp, trang phục cổ trang tao nhã, đơn giản nhưng lại rất đẹp. Tuy nhiên, tạo hình tóc mái thời còn trẻ của Thôi Thời Nghi bị cho là xấu xí, nhưng một số người lại cho là nó rất đáng yêu. Tạo hình xinh đẹp trong trang phục áo cưới đỏ trong Châu Sinh Như Cố của Bạch Lộc đã lên rất nhiều hot search, cô ấy rất thích hợp với các trang phục đỏ, điển hình là các tạo hình áo đỏ trong Chiêu Diêu, trước đó rất ấn tượng. Lần này việc khoác trang phục đỏ đã lên một tầm cao mới, khi mặc trang phục áo cưới đỏ thẫm và nhảy thành, hình ảnh này đã trở thành một trong những cảnh kinh điển trong Châu Sinh Như Cố. Vai diễn của Vương Nhất Bác chắc chắn được thảo luận rất nhiều, có rất nhiều chủ đề về Bách Lý Hoàng Nghị trong Phong Khởi Lạc Dương, bởi vì nhân vật này có tính cách riêng biệt và rất giống với con người thực của Vương Nhất Bác ngoài đời. Bách Lý Hoàng Nghị là một người rất tài năng, cực kỳ thông minh, giỏi tất cả các loại lý thuyết trên sách vở, nhưng anh ấy lại không quen thuộc với thế giới bên ngoài. Bách Lý Hoàng Nghị còn được người hâm mộ đặt cho biệt danh là Conan cổ trang và kẻ chống đối xã hội. Dù cho có là cha ruột của mình đi nữa thì nhân vật này cũng không hề kiêng nể mà chống đối lại. Đây thật sự là một vai diễn thú vị. Trang phục thời đường của Vương Nhất Bác trong Phong Khởi Lạc Dương rất đẹp trai, dịu dàng như ngọc, khí chất tao nhã, lại luôn mặc áo trắng, càng toát lên vẻ quyến rũ chết người. Mặc dù Vương Nhất Bác vẫn còn bị nhiều netizen chê bai về diễn xuất kém và có biểu hiện như bị liệt mặt khi vào các vai lạnh lùng, ít nói, nhưng so với trong Trần Tình Lệnh thì lần này Vương Nhất Bác đã thể hiện tốt hơn rất nhiều rồi. Cẩm Mịch của Dương Tử trong Hương Mật Tựa Khói Sương cũng là mỹ nhân cổ trang được nhắc đến rất nhiều trên mạng xã hội. Vai diễn này đã nhiều lần được đánh giá là hình tượng nữ chính tiêu biểu của dòng phim huyền huyễn, và cũng luôn nằm trong top các bảng xếp hạng nữ chính được yêu thích nhất dòng phim truyền hình webdram trong 5 năm qua. Vai diễn Cẩm Mịch rất đa dạng. Ở giai đoạn đầu, cô là một cô gái dễ thương, vô tư, sau đó dần dần trở thành một vị thần trầm ổn và thông minh, điềm đạm, dịu dàng. Bạn có thể cảm nhận rõ ràng sự thay đổi của vai diễn này. Dương Tử thực sự đã diễn rất tốt, nhất là những cảnh khóc trong phim. Thực tế ngoại hình của Dương Tử không phải là loại điển hình của mỹ nhân cổ trang, không phải là mỹ nhân khiến người yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên. Nhưng kỹ năng diễn xuất và tạo hình nhân vật của cô ấy lại quá tốt, khiến người hâm mộ bộ phim càng xem lại càng yêu thích. Phong cách tạo hình đơn giản và tự nhiên đang là những tạo hình cổ trang được sử dụng trong những năm gần đây. Lý Tiêu Giao trong Tiên Kiếm Kỳ Hiệp của Hồ Ca cũng được nhắc đến rất nhiều trên Internet, đã đứng thứ 7 trong bảng xếp hạng. Hồ Ca là cái tên kinh điển của dòng phim cổ trang. Những nhân vật do anh đóng đều được người hâm mộ vô cùng yêu mến, dù là Lý Tiêu Giao ngay thẳng, tốt bụng, và hay giúp đỡ người khác, hay Cảnh Thiên dễ gần, vui vẻ, hài hước và đáng yêu, tất cả đều là những nhân vật nhận được rất nhiều sự yêu thích của người hâm mộ phim truyền hình. Phải nói rằng vẻ đẹp và đẳng cấp diễn xuất của Hồ Ca quá là thần thánh rồi, đã trở thành kinh điển trong lòng của mọi người. Tiên Kiếm Kỳ Hiệp được coi là khởi nguồn của dòng phim tiên hiệp huyền huyễn, và Lý Tiêu Giao do Hồ Ca đóng đến giờ vẫn chưa có ai có thể vượt qua được, ngay cả khi có rất nhiều bộ phim nổi tiếng về dòng phim huyền huyễn đã ra đời như Tam Sinh Tam Thế, Hương Mật Tựa Khói Sương, Lưu Ly Mỹ Nhân Sát, thì Lý Tiêu Giao của Hồ Ca vẫn luôn là hình tượng nhân vật nam chính huyền huyễn được yêu thích nhất. Cách đây một thời gian, bản làm lại remake của Tiên Kiếm Kỳ Hiệp đã được khởi quay, nam chính đóng vai Lý Tiêu Giao là Hà Dữ bị phàn nàn là sẽ khó giống như được hình ảnh kinh điển của Hồ Ca trước kia. Bộ phim cổ trang mới nhất của Dương Mịch, Học Châu Phu Nhân, Phương Hải Thị cũng được đề cử trong danh sách này. Mặc dù trong bộ phim này cô ấy chủ yếu hóa tranh thành nam giới, nhưng khi khoác lên người trang phục nữ nhi thì tạo hình của Phương Hải Thị đã lập tức leo lên hot search trên Weibo. Trong bộ phim, tạo hình nữ nhi Tây Vực với mạng che mặt của Dương Mịch cũng rất đẹp. Vì đa số đều phải đóng giả nam trang nên để phù hợp với bối cảnh nhân vật, Dương Mịch đã cố tình kẻ lông mày đậm và dày, để khiến cô trông nam tính hơn. Vì vậy đôi lông mày trong bộ phim này của Dương Mịch đã trở thành tâm điểm bàn tán của mọi người. Trên màn hình nhìn thấy rất rõ lông mày có vẻ thô hơn của Dương Mịch, nhưng điều này vẫn không cản trở được vẻ đẹp của cô trong phim. Vai diễn Phương Hải Thị cũng giống các vai diễn trước đây của Dương Mịch. Điều đáng nói hơn là cô ấy đã sử dụng giọng nói thật của mình cho nhân vật Phương Hải Thị trong Học Châu Phu Nhân. Trong các bộ phim trước đây của Dương Mịch đa số đều dùng đến lồng tiếng. Mặc dù cư dân mạng cũng không đề cao giọng nói thật của Dương Mịch, vẫn còn ý kiến khen chê trái chiều, nhưng cũng không ai phủ nhận về sự nỗ lực lần này của cô. Các bạn mê phim cổ trang Hoa ngữ cũng biết các diễn viên rất hiếm khi dùng giọng thật của mình để lồng giọng trong các phim cổ trang.
Tất nhiên, nam diễn viên được nhắc đến nhiều nhất trong những bộ trang phục cổ trang gần đây trên mạng xã hội, không thể thiếu được Ôn Khách Hành của Cung Tuấn trong Sơn Hà Lệnh. Tất cả mọi người đều đắm chìm trong sự quyến rũ của Ôn Khách Hành. Bề ngoài, anh là một tay ăn chơi phóng túng, giễu cợt chê cười mọi người, nhưng thực chất anh lại là một cốc chủ độc ác, tàn nhẫn và mưu mô. Cung Tuấn đã thể hiện rất tốt vai Ôn Khách Hành vừa độc ác lại cũng rất quyến rũ. Phong cách trang phục của Cung Tuấn trong Sơn Hà Lệnh rất đặc biệt, rất ít phim cổ trang cho nam chính ăn mặc những bộ trang phục có màu sắc, sặc sỡ như vậy. Mới đầu các netizen khi nhìn ảnh hậu trường cũng rất phản đối, nhưng khi lên phim thì ai cũng công nhận càng nhìn lại càng thấy quyến rũ, càng đẹp trai. Kinh điển nhất phải nói đến bộ quần áo màu đỏ của cốc chủ kết hợp cùng đánh mắt đỏ, càng làm tăng thêm vẻ tà khí và quyến rũ của nhân vật. Bạch Phượng Cửu trong Tam Sinh Tam Thế Chẩm Thượng Thư đã đứng ở vị trí thứ 5. Vai diễn này cũng hết lần này đến lần khác được nhắc đến và thảo luận rất nhiều trên Internet, từ vai nữ phụ của Tam Sinh Tam Thế Thập Lý Đào Hoa đến nữ chính của Tam Sinh Tam Thế Chẩm Thượng Thư đều có thể được cho là mô hình thúc đẩy hỗ trợ rất nhiều cho thành công của nhân vật này. Bạch Phượng Cửu là một trong số ít những nữ chính ngốc bạch ngọt nhưng không gây khó chịu. Trong dòng phim thần tượng của xứ Trung trong những năm gần đây, dạo này thì phim về nữ chính mạnh mẽ, nữ cường nhân trở nên phổ biến hơn, nhưng Bạch Phượng Cửu đã thoát khỏi vòng ngốc bạch ngọt theo cách riêng của mình, rất thông minh, tuyến nhân vật cũng tốt hơn, chủ yếu cũng bởi Địch Lệ Nhiệt Ba đã thể hiện tốt tính cách của nhân vật này. Địch Lệ Nhiệt Ba rất thích hợp đóng các vai ngốc bạch ngọt, vai này sẽ gây khó chịu cho khán giả nếu diễn quá ngốc, hay quá ngây thơ yếu đuối. Thật ra ngay từ Người Tình Kim Cương, mọi người đã thấy Địch Lệ Nhiệt Ba diễn ngốc nghếch, ngây thơ nhưng cũng rất quyến rũ lại vừa kiêu ngạo tự cao tự đại. Thật sự tuyến nhân vật như vậy thường sẽ không được yêu thích, nhưng khi vào tay Địch Lệ Nhiệt Ba thì lại khiến cho người xem không thể nào ghét nàng được. Thật bất ngờ, Ngụy Vô Tiện trong Trần Tình Lệnh của Tiêu Chiến lại chỉ đứng thứ 5. Nhân vật này thường có mặt trên hot search Weibo bất kể mọi lúc. Tiêu Chiến đóng Ngụy Vô Tiện rất tốt, anh ấy phóng túng và hài hước, dễ thương, mọi người không thể cưỡng lại được những trò đùa của anh ấy trong phim, nhưng sau khi hắc hóa thì nhân vật này cũng rất quyến rũ, nói chung về mọi mặt thì đều rất đẹp trai. Vai diễn Ngụy Vô Tiện có lẽ vẫn là vai diễn kinh điển và được yêu thích trong 10 năm tiếp theo. Nhiều cư dân mạng cho rằng lý do khiến Trần Tình Lệnh có thể nổi tiếng như vậy một phần lớn có thể nói là dựa vào vai Ngụy Vô Tiện của Tiêu Chiến, vui vẻ không bị trói buộc trong giai đoạn đầu phim, cho đến vẻ quyến rũ khi làm điều xấu, và cuối cùng là sự điên cuồng sau khi hắc hóa. Các giai đoạn đều có sự phân chia rõ ràng, và sự biến đổi này đều thể hiện rất rõ qua kỹ năng diễn bằng mắt của Tiêu Chiến. Thịnh Minh Lan của Minh Lan Truyện chỉ đứng ở vị trí thứ 4 trên Weibo, thỉnh thoảng sẽ có những lượt tìm kiếm nóng. Vai diễn này thực sự đã ăn sâu vào lòng người, rất hợp với Triệu Lệ Dĩnh. Trong phim, Minh Lan có vẻ thờ ơ, nhưng thực chất cô rất cứng rắn và kiên quyết. Cô biết cách đánh giá tình hình và quyết định nên rút lui hay nên tiến tới. Cô cũng sẽ làm tất cả hết sức mình để bảo vệ những người cô thân yêu trân trọng. Là một người yêu ghét rất phân minh, Minh Lan luôn biết lúc nào cần nhẫn nhịn, lúc nào nên tha thứ và lúc nào nên trả thù, không được mềm lòng khi đối mặt với đối thủ, nhìn rõ mặt trái và tốt của tình yêu và hôn nhân, chọn nhìn vào những điểm tệ nhất của nhau, sẽ từ bỏ ngay nếu thấy không phù hợp. Dàn nhân vật của bộ phim này thực sự tốt, và nó cũng thu được rất nhiều giải thưởng đề cử cho phim. Thảo nào mọi người đều yêu thích Minh Lan Truyện. Một vai diễn khác của Vương Nhất Bác cũng có tên trong bảng xếp hạng, Tạ Doãn mà anh đóng trong Hữu Phỉ thực sự rất dễ thương. Anh ấy thông minh, dễ thương, đẹp trai, giỏi võ lại còn mặt dày, luôn nói những lời nhảm nhí trước mặt Chu Phỉ, nhưng nhân vật này lại rất được yêu mến. Cư dân mạng cho rằng diễn xuất của Vương Nhất Bác tốt đến mức rất nhiều người đã trở thành fans của anh sau khi xem bộ phim này. Tính cách nhân vật Tạ Doãn rất quyến rũ kết hợp cùng gương mặt điển trai của Vương Nhất Bác khiến cho các fans phim mê mẩn chỉ với cái nhìn lướt qua. So với Lam Vong Cơ lạnh lùng trong Trần Tình Lệnh thì hoàn toàn khác xa. Lại là một vai diễn khác của Triệu Lệ Dĩnh. Sở Kiều do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai cũng rất kinh điển. Nữ chính này khác với các nữ chính trước đây, cứng rắn, can đảm, hào hiệp, tàn nhẫn, thậm chí là hơi ác độc, không hề nhân từ khi đối diện với kẻ thù. Hầu hết các vai nữ chính trước đây đa số rồi cũng sẽ đều đi theo con đường Mary Sue, nhưng với Sở Kiều thì lại khác, một chút hương vị của phản diện, nhẫn tâm, độc ác đã mang đến một xu hướng mới về các nữ chính trong dòng phim cổ trang. Sở Kiều cũng là vai diễn nữ chính hành động đầu tiên của Triệu Lệ Dĩnh. Trang phục mang phong cách trung tính, có chút soái khí trong đó,
Hầu hết trong phim nhân vật này đều mặc trang phục của nam giới, mang đầy vẻ anh hùng và nét quyến rũ độc nhất vô nhị. Nhuận ngọc trong Hương mật tựa khói sương thực sự rất kinh ngạc, số lượt nhắc đến trên Internet nhiều đến mức đã đứng thứ 3 trong bảng xếp hạng. Hình tượng nhân vật phản diện kinh điển thỉnh thoảng sẽ lại xuất hiện trong các chuyên mục thảo luận trên Weibo. La Vân Hy lý giải một Nhuận ngọc độc đoán, mưu mô, dịu dàng, bất lực và mang nhiều oán hận khiến mọi người đều có thể cảm nhận được sự đau khổ của anh ấy. Dù có làm mọi điều xấu xa đi nữa thì nhân vật này vẫn không thể bị ghét được. Đây chắc chắn có thể được xem là một trong những nhân vật phản diện kinh điển nhất. Kể từ sau vai Nhuận ngọc, La Vân Hy đã trở thành một mỹ nam cổ trang trong tâm trí mọi người. Với gương mặt góc cạnh, đôi lông mày rậm và đôi mắt to, khuôn mặt anh như sinh ra là để đóng các phim cổ trang vậy. Không ngoa khi nói anh ấy là một mỹ nam cổ trang đẹp nhất nhì làng giải trí xứ Trung. Đặc biệt khi anh ấy khoác lên mình bộ trang phục cổ trang, khi La Vân Hy chỉ cần nhận lời đóng vai cổ trang nào thì ngay lập tức tạo hình trong phim mới của anh sẽ được bàn tán rất nhiều trên Internet. Một vai diễn cổ trang khác của Triệu Lệ Dĩnh, có thể thấy mọi người thích các bộ phim cổ trang của Triệu Lệ Dĩnh đến mức nào. Tính cách của nữ chính phim này thì tươi tắn, sinh động, lúc đầu thì ngây thơ, dễ thương, sau khi hắc hóa thì trở nên xinh đẹp, độc đoán, ác độc và tàn nhẫn. Sự tương phản giữa trước và sau là rất lớn. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh là quá quyến rũ. Triệu Lệ Dĩnh đóng vai ngốc bạch ngọt trông rất đáng yêu, còn khi vào vai hắc hóa ma thần thì lại rất quyến rũ. Điều này đã khiến Hoa Thiên Cốt trở thành nữ chính kinh điển của dòng phim huyền huyễn, tiên hiệp. Có vẻ như vai diễn tương phản này được người hâm mộ phim truyền hình rất yêu thích, dù đã qua nhiều năm nhưng vẫn không thể nào quên được. Nhậm Gia Luân với vai Châu Sinh Thần trong Châu Sinh Như Cố đã lao lên vị trí thứ 2. Nhân vật này được tìm kiếm rất nhiều trong lúc phim phát sóng, và số lượng thảo luận trên Internet thật đáng kinh ngạc. Ngay sau khi Châu Sinh Như Cố được phát hành, chủ đề này đã được mở ra. Nhậm Gia Luân trong trang phục cổ trang luôn là IIGS, mãi mãi là thần. Vương gia Châu Sinh Thần thật sự rất đẹp trai. Anh là một vị tướng độc đoán, người đã trở nên nổi tiếng khi còn là một thiếu niên và có những chiến công hiển hách trên chiến trường đẫm máu. Người hâm mộ phim rất thích các thiết kế trang phục của Châu Sinh Thần. Áo choàng lông chồn của Nhậm Gia Luân trong phim cũng gây được sự bàn tán thảo luận rất nhiều. Phong cách này gợi mọi người nhớ đến phong cách áo choàng lông của Hồ Ca trong Lan Gia Bản. Trong một cuộc phỏng vấn, Nhậm Gia Luân cũng nói rằng trang phục của Châu Sinh Thần là một trong những trang phục cổ trang có phong cách tuyệt vời mà anh ấy đã mặc, rất tinh tế, màu sắc trang nhã, kiểu dáng đơn giản, đặc biệt là bộ áo giáp màu đen khi khoác lên người Nhậm Gia Luân là siêu đẹp trai. Bạn có đoán ra quán quân của top 10 mỹ nhân cổ trang được công nhận nhiều nhất trên Internet là ai không nào? Đó chính là Triệu Linh Nhi của Lưu Diệc Phi trong Tiên Kiếm Kỳ Hiệp. Sau 17 năm, người hâm mộ phim truyền hình vẫn không thể quên được, có thể nói đây là vai diễn kinh điển khó vượt qua nhất. Cô ấy thông minh, dễ thương, hiền lành tốt bụng nhưng đã từng bị nam chính Lý Tiêu Giao lãng quên mất mình. Trải qua bao khó khăn vất vả cũng không sao, sau khi gặp lại thì đành nhìn người đàn ông mình yêu nhất ở bên một người phụ nữ khác, cuối cùng lại chết trong vòng tay của Lý Tiêu Giao để cứu thần dân của mình. Thật là tàn nhẫn. Lưu Diệc Phi từ khi ra mắt đến nay chỉ đóng 3 đến 4 bộ phim truyền hình cổ trang, nhưng mỗi vai diễn đều là những vai kinh điển, từ Vương Ngữ Yên trong Thiên Long Bát Bộ đến Triệu Linh Nhi trong Tiên Kiếm Kỳ Hiệp, Tiểu Long Nữ trong Thần Điêu Đại Hiệp. Mỗi khi mọi người thảo luận về mỹ nhân cổ trang, thì sẽ có người liên tưởng ngay đến các vai diễn của cô, đặc biệt là vai Triệu Linh Nhi trong Tiên Kiếm Kỳ Hiệp. Vào cuối năm ngoái, Tiên Kiếm Kỳ Hiệp đã được làm lại phiên bản mới, nhưng mọi người đều cảm thấy rằng khó ai có thể vượt qua được cái bóng của Triệu Linh Nhi do Lưu Diệc Phi diễn cả. Tiêu Chiến đã tự mình đánh bại chính mình. Đường Tam của Đấu La Đại Lục đã vượt xa Ngụy Vô Tiện trong Trần Tình Lệnh về nhân vật cổ trang đẹp trai được thảo luận trên mạng nhiều nhất. Vai diễn Đường Tam của Tiêu Chiến trong Đấu La Đại Lục rất được yêu thích. Nhiều fan của nguyên tác truyện Đấu La Đại Lục đều cảm thấy Tiêu Chiến đã mang lại một Đường Tam bằng da bằng thịt từ trong tâm trí họ ra ngoài. Vai diễn này thực sự rất duyên, diễn xuất tốt, và các cảnh khóc của Tiêu Chiến trong phim cũng rất tuyệt, là một nam chính vừa đẹp trai lại vừa có sức mạnh vượt trội. Mặc dù trang phục cổ trang của Tiêu Chiến trong Đấu La Đại Lục trông hơi thô và rối mắt nhưng điều đó vẫn không thể ngăn cản được vẻ đẹp trai của anh ấy. Cách đây một thời gian, Đấu La Đại Lục đã được công chiếu ở Thái Lan. Ngay khi phim phát sóng đã trở thành chủ đề bàn tán rất nhiều trên mạng, và liên tục nằm trong top phim thịnh hành ở Thái Lan, rating tăng vọt hơn so với các bộ phim Trung Quốc khác được phát sóng ở đây. Có thể thấy sức hút của Đường Tam do Tiêu Chiến diễn lớn đến nhường nào. Bạn thấy sao về bảng xếp hạng top 10 Mỹ Nam,
Mỹ nữ Hoa ngữ trong tạo hình cổ trang đẹp nhất, được mọi người công nhận nhiều nhất, do trang Eman của Trung Quốc thống kê lại. Còn có nam thần, nữ thần nào bạn thấy đẹp trong tạo hình cổ trang và muốn bổ sung vào danh sách này không? Hoan nghênh bạn để lại bình luận cho chúng tôi cùng biết nào.